Kính gửi quý độc giả và toàn thể cộng đồng Học viện Thánh Nhân. Tôi là một Phật tử đã dành hơn 3 thập kỷ nghiên cứu và viết về lịch sử, văn hóa Việt Nam. Hôm nay, trong khuôn khổ hợp tác xây dựng nội dung cho kênh YouTube Học viện Thánh Nhân, tôi xin được chia sẻ một bài viết sâu về một kỹ năng sống vô cùng thiết yếu, được chiếu rọi dưới ánh sáng trí tuệ Phật Pháp. Bài viết này đã được tôi dành nhiều tâm huyết, kiểm chứng kỹ lưỡng từ các nguồn tài liệu kinh điển và khoa học uy tín, với mong muốn mang đến cho quý vị những giá trị thực tiễn. Bạn có biết tại sao những con sư tử trong vườn thú không bao giờ tức giận khi trẻ con ném đá vào lồng không? Vì chúng hiểu rằng, giận dữ với kẻ ngu dốt chẳng khác nào tự làm khổ chính mình. Thành công lớn nhất của một người không phải là lúc người ta ca ngợi bạn, mà chính là lúc bạn có thể giữ được nụ cười khi kẻ thù đang chửi mắng bạn. Trong cuộc sống, không ai có thể hoàn toàn tránh khỏi những lời nói hay hành động xúc phạm từ người khác. Nó có thể đến từ một đồng nghiệp đang căng thẳng, một người lạ vô tình trên đường, hay thậm chí từ những người thân thiết nhất trong lúc nóng giận. Phản ứng đầu tiên và bản năng nhất của con người thường là phòng thủ hoặc tấn công trở lại. Chúng ta coi đó là một sự công bằng. Nhưng liệu phản ứng ấy có thực sự mang lại bình an cho chúng ta hay không? Đức Phật dạy rằng, giữ một tâm hồn bình an giữa những lời chỉ trích và xúc phạm chính là một phép thử và cũng là một phép màu của sự tu tập. Câu chuyện Bà La Môn nhục mạ Đức Phật. Cách đây hơn 2.500 năm, có một người đàn ông đầy oán hận bước đến chỗ Đức Phật đang giảng pháp. Ông ta nói to, này Sa môn Cồ Đàm, ông là kẻ xấu xa nhất trên đời. Ông lừa dối thiên hạ bằng những lời đạo đức giả tạo. Không gian xung quanh im lặng, mọi người đều chờ đợi phản ứng của Đức Phật. Thế nhưng Ngài chỉ mỉm cười nhẹ nhàng và hỏi, này Bà La Môn, ông nghĩ thế nào? Có khi nào ông có bạn bè, thân quyến, khách khứa, người cộng sự đến thăm ông không? Có, bạch Thế Tôn. Này Bà La Môn, có khi nào ông dọn cơm, các món ăn, các món nước ngọt để tiếp đãi họ không? Có, bạch Thế Tôn. Này Bà La Môn, nếu những người ấy không nhận thức ăn của ông, thì những thức ăn ấy thuộc về ai? Có, bạch Thế Tôn, nếu những người ấy không nhận thức ăn của tôi, thì những thức ăn ấy vẫn thuộc về tôi. Này Bà La Môn, cũng vậy đấy. Ông phỉ báng chúng tôi, khi chúng tôi không phỉ báng. Ông nhức mắng chúng tôi, khi chúng tôi không nhức mắng. Ông gây lộn với chúng tôi, khi chúng tôi không gây lộn. Này Bà La Môn, sự việc ấy chỉ về lại ông. Đức Phật nói, những lời xúc phạm của ông, ta không nhận, vậy chúng vẫn thuộc về ông. Bà La Môn này im lặng, thẹn thùng, cúi vai, cúi mặt, buồn rầu, không biết nói gì. Thấy vậy, Thế Tôn nói với Bà La Môn bài kệ này. Người không giận kẻ giận dữ, người được chiến thắng khó được, người không giận kẻ giận dữ, làm lợi ích cả hai đàng. Được nghe pháp thoại này, Bà La Môn này bạch Thế Tôn. Thật vi diệu thay, bạch Gotama, như người dựng đứng lại những gì bị quăng ngã xuống, phơi bày những gì bị che kín, chỉ đường cho người bị lạc lối, đem đèn sáng vào trong bóng tối để những ai có mắt có thể thấy sắc. Cũng vậy, chánh pháp đã được Thế Tôn dùng nhiều phương tiện trình bày. Con xin quy y Thế Tôn, quy y pháp và quy y chúng tỳ khưu tăng. Cô tú nữ Sandari vũ cáo Đức Phật. Khi bậc đạo sư lưu trú tại Kỳ Viên Tịnh Xá, danh thơm tiếng tốt của Đức Phật lan truyền khắp mọi nơi. Từ vua chúa, các nhà phú hộ đến dân chúng đều có đức tin nơi Đức Phật, Đức Pháp, chư tỳ khưu tăng. Họ cúng dường 4 thứ vật dụng đầy đủ sung túc cho Tam Bảo. Ngược lại, các nhóm ngoại đạo thấy phần đông tín đồ ngoại đạo từ bỏ các tu sĩ ngoại đạo để đến kính xin quy y nương nhờ nơi Đức Phật, Đức Pháp, Đức Tăng. Họ không còn hộ độ cúng dường đến các tu sĩ ngoại đạo, cho nên đời sống các tu sĩ ngoại đạo càng ngày càng thiếu thốn khổ cực hơn trước. Các tu sĩ ngoại đạo bàn tính với nhau, Sa môn Gotama ngày càng được tôn kính, còn chúng ta ngày càng bị khinh thường. Phải tìm cách hạ uy tín của y. Họ tìm đến cô tu nữ ngoại đạo Sunjari, người có nhan sắc xinh đẹp, và bảo cô. Này chị Sunjari, chị có thể giúp đỡ các anh em tông đạo chúng ta không? Sunjari đáp, tôi có thể làm gì để giúp quý thầy? Nhóm tu sĩ ngoại đạo nói, chị hãy làm cho uy tín của Sa môn Gotama bị suy giảm. Sunjari đáp, được, tôi sẽ làm. Từ đó,
cô Sunzaji thường xuyên đi về hướng Tịnh Xá Kỳ Viên. Khi có người hỏi cô đi đâu, cô nói, tôi đi Tịnh Xá Kỳ Viên. Khi cô trở về, có người hỏi từ đâu về, cô nói, tôi từ Tịnh Xá Kỳ Viên về, sau khi qua đêm với Sa môn Gotama ở tịnh thất của ngài. Làm như vậy một thời gian, dần dần có người tin. Một hôm, một số người tập trung đông đảo chất vấn cô Sunzari. Này Sunzari, thật sự chuyện gì xảy ra giữa cô và Sa môn Gotama? Cô tu nữ Sunzari muốn gây ra sự ngờ vực bèn đáp. Chuyện riêng tư của tôi mà quý vị muốn biết hay sao? Nếu quý vị muốn biết, thì tôi sẽ nói thật. Đời tôi rất vinh hạnh, đêm đêm được đến phục vụ Sa môn Gotama tại tịnh thất của ngài. Nhóm tu sĩ ngoại đạo chờ tin này. Nay có cơ hội, họ liền truyền tin vu khống rằng, thưa tất cả mọi người, quý vị đã nghe rõ hành vi xấu xa của Sa môn Gotama như vậy. Chính cô tu nữ Sunzari cũng rêu rao vu khống hành vi xấu của Đức Phật. Đối với các hàng thánh thanh văn đệ tử của Đức Phật, thì chắc chắn không bao giờ tin lời vu khống của các tu sĩ nhóm ngoại đạo và của cô tu nữ ngoại đạo Sunzari. Còn đối với một số phàm nhân thiểu chí thì phát sinh tâm ngờ vực. Thấy việc vu cáo chưa đủ sức làm suy giảm uy tín Đức Phật, nhóm tu sĩ ngoại đạo dùng đến thủ đoạn thâm độc hơn. Họ thuê mướn nhóm côn đồ nghiện rượu giết cô tu nữ ngoại đạo Sunzari, rồi giấu xác chết của cô trong đống rác trước cổng ra vào Tịnh Xá Kỳ Viên. Sau đó, chúng đi khắp nơi tuyên bố, đệ tử Gotama giết nàng Sunzari chôn dưới đống rác. Xin quý vị hãy nhìn xem những hành động của Sa môn Thích Tử. Suốt thời gian bị vu cáo nặng nề này, Đức Phật hoàn toàn bình tĩnh, không hề tỏ ra bực tức, giận dữ hay lo lắng gì. Ngài vẫn đi khất thực, thuyết pháp như thường lệ. Khi chư tỳ khưu đem câu chuyện này bạch với Đức Thiện Thệ, Ngài chỉ dạy một cách bình thản. Người nói điều không thật sẽ vào khổ cảnh. Người đã làm rồi nói tôi không có làm cũng sẽ vào khổ cảnh. Sau khi chết cả hai đều bằng nhau, là những người có hành động ti tiện trong thế giới khác. Cuối cùng, Đức Vua truyền lệnh cho quan quân đi tìm hiểu cái chết của nàng Sunzari. Lúc đó bọn côn đồ giết nàng Sunzari đang uống rượu cùng nhau, chúng say sưa, ẩu đả nhau, chúng chửi nhau. Chính mày đã giết nàng Sunzari chôn dưới đống rác. Quân lính liền bắt chúng tra gạn, trình lên Đức Vua. Có phải các ngươi giết nàng Sunzari không? Chúng đành thú nhận. Chuyện này đệ tử Sa môn Gotama vô tội, chính chúng tôi có tội. Do tội sát nhân, bọn ngoại đạo và bọn côn đồ bị hành hình. Từ đó Đức Phật và chư Thinh Văn được dân chúng sùng bái cúng dường rất nhiều, uy tín của Tam Bảo càng thêm cao cả. Hai câu chuyện này không chỉ là một bài học về sự bình tĩnh, mà còn là chìa khóa vàng giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống hiện đại. Giải phẫu một lời xúc phạm, chúng ta thực sự bị tổn thương bởi điều gì? Trước khi tìm cách phản ứng, chúng ta cần hiểu rõ bản chất của sự xúc phạm. Một lời nói, tự thân nó, chỉ là một chuỗi âm thanh hoặc ký tự. Nó không có tính chất tốt hay xấu cho đến khi tâm trí chúng ta gán cho nó một ý nghĩa và quyết định có nên bị ảnh hưởng bởi nó hay không. Phật giáo gọi trạng thái này là khẩu nghiệp. Đức Phật dạy rằng ác khẩu hay ác ngữ là một trong 4 điều bất thiện thuộc về lời nói, sẽ gây ra nhiều hối hận cho con người sau khi nói ra. Đâu là cái tôi bị tổn thương? Theo giáo lý nhà Phật, cốt lõi của sự đau khổ khi bị xúc phạm nằm ở chấp ngã, tức là sự bám víu vào một cái tôi. Khi ai đó nói bạn là đồ ngốc, chính cái tôi của bạn, hình ảnh mà bạn nuôi dưỡng về bản thân là một người thông minh, tử tế, cảm thấy bị đe dọa. Cái tôi ấy liền phản ứng lại để bảo vệ sự tồn tại của nó. Nhưng Đức Phật dạy rằng cái tôi chỉ là một sự kết hợp của ngũ uẩn, sắc, thọ, tưởng, hành, thức, và nó luôn biến đổi, không có một thực thể cố định. Việc bám víu vào nó giống như cố nắm bắt một dòng nước đang chảy. Thiền sư Thích Nhất Hạnh, trong tác phẩm Giận, đã viết một cách giản dị, khi bạn trách mắng một người, điều đó giống như bạn đang viết lên cát, vết tích sẽ phai nhòa theo thời gian. Nhưng khi bạn trách mắng một tảng đá, lời nói ấy sẽ vang vọng lại. Vấn đề không nằm ở lời trách mắng, mà nằm ở chỗ ta là cát hay là đá. Nếu chúng ta không tiếp nhận, lời xúc phạm sẽ tự động rơi rụng. Vậy chuyện gì xảy ra trong não bộ? Khoa học hiện đại cung cấp một cái nhìn cụ thể hơn về hiện tượng này. Khi chúng ta tiếp nhận một lời xúc phạm,
Hệ thống limbic, đặc biệt là hạch hạnh nhân, trung tâm xử lý cảm xúc và sự sợ hãi, sẽ được kích hoạt ngay lập tức. Nó phát ra tín hiệu báo động, kích thích cơ thể tiết ra các hormone stress như cortisol và adrenaline, chuẩn bị cho phản ứng chiến đấu hay bỏ chạy, khiến tim đập nhanh, huyết áp tăng cao và khả năng suy nghĩ logic bị suy giảm. Đây chính là lý do tại sao chúng ta thường nói những điều hối hận khi đang tức giận. Đây là một cơ chế sinh tồn cổ xưa. Tuy nhiên, điểm mấu chốt là vỏ não trước trán, vùng não chịu trách nhiệm cho sự suy nghĩ logic, kiểm soát xung động và ra quyết định, lại cần nhiều thời gian hơn để xử lý thông tin. Sự chênh lệch này giải thích tại sao trong giây phút nóng giận, chúng ta thường hành động theo cảm xúc bốc đồng và sau đó mới hối tiếc. Một nghiên cứu đăng trên tạp chí Khoa học Thần kinh Nhận thức Xã hội năm 2018 cho thấy, những lời xúc phạm kích hoạt phản ứng mạnh mẽ ở hạch hạnh nhân tương tự như khi chúng ta đối mặt với một mối đe dọa thể chất. Nhưng tại sao một số người lại có thể giữ được bình tĩnh hoàn hảo trong mọi tình huống? Bí mật nằm ở đâu? Khi sóng giận dâng lên, điều quan trọng nhất không phải là dập tắt nó ngay lập tức, mà là tạo ra một khoảng trống, một sự tạm dừng giữa kích thích và phản ứng. Trong khoảng dừng đó, sự tự do và trí tuệ của chúng ta được sinh ra. Hiểu được bản chất của sự xúc phạm. Đức Phật dạy, ai còn thấy hơn, thấy thua là còn khổ. Hơn người thì thêm oán hờn, thua người thì đêm trằn trọc, không ngon giấc. Chỉ khi nào ta bỏ được hơn thua thì tâm ta mới bình yên. Khi hiểu được điều này, chúng ta nhận ra rằng những lời xúc phạm thường xuất phát từ sự bất an, ganh tị hoặc đau khổ của người nói. Họ đang chiếu rọi nỗi đau của chính mình lên chúng ta. Giống như câu chuyện Đức Phật, bạn có quyền từ chối nhận những lời xúc phạm. Những lời xúc phạm mà ta không nhận sẽ quay trở lại với người nói. Đây không phải là sự thờ ơ, mà là sự khôn ngoan. Ngay khi cảm nhận được cơn giận hay sự tổn thương đang trào lên, thay vì cố gắng kìm nén hoặc hành động theo nó, hãy thực tập nhận diện nó. Hãy thì thầm trong tâm trí, tôi đang cảm thấy giận dữ. Tôi đang cảm thấy bị tổn thương. Sự thừa nhận này không có nghĩa là bạn yếu đuối. Ngược lại, nó là biểu hiện của sự mạnh mẽ, vì bạn đang đối diện với sự thật bên trong mình. Phương pháp này dựa trên nền tảng của thiền minh sát, nơi chúng ta học cách quan sát các cảm thọ mà không dính mắc vào chúng. Khoa học gọi đây là siêu nhận thức. Một nghiên cứu từ Đại học Harvard chỉ ra rằng việc dán nhãn cảm xúc một cách rõ ràng làm giảm đáng kể hoạt động của hạch hạnh nhân và tăng cường hoạt động ở vỏ não trước trán. Hành động đơn giản là đặt tên cho cơn giận đã giúp chúng ta tách rời khỏi nó. Nghiên cứu từ Đại học Cambridge năm 2023 cho thấy việc kìm nén suy nghĩ tiêu cực có tác dụng tốt cho sức khỏe tinh thần. Sau khi nhận diện cảm xúc, hãy lập tức chuyển sự chú ý của bạn về hơi thở. Hít một hơi thật sâu và chậm, cảm nhận luồng không khí đi vào cơ thể. Thở ra một cách nhẹ nhàng, cảm nhận sự căng thẳng được giải phóng. Chỉ cần 3 nhịp thở có ý thức như vậy cũng đủ để làm dịu hệ thần kinh và kéo dài khoảng dừng cần thiết. Hơi thở là cây cầu kết nối tâm trí và cơ thể, và nó luôn hiện hữu trong giây phút hiện tại. Đức Phật coi trọng việc quán niệm hơi thở như một pháp môn căn bản. Trong kinh quán niệm hơi thở, Ngài dạy chi tiết cách sử dụng hơi thở để an trú trong hiện tại. Về mặt khoa học, việc thở sâu kích hoạt hệ thần kinh đối giao cảm, giúp làm chậm nhịp tim, hạ huyết áp và đưa cơ thể từ trạng thái kích động sang trạng thái thư giãn. Có một điều kỳ diệu mà tôi sắp chia sẻ, đó là cách những vị cao tăng biến lời xúc phạm thành năng lượng tích cực. Phương pháp này không chỉ giúp bạn bình tĩnh mà còn khiến bạn trở nên mạnh mẽ và từ bi hơn. Hãy tiếp tục theo dõi để khám phá bí mật này. Thực tập tâm từ bi. Phật giáo dạy rằng lòng từ bi là chìa khóa để chuyển hóa mọi cảm xúc tiêu cực. Khi nhìn người xúc phạm mình bằng con mắt từ bi, ta thấy rằng họ đang đau khổ và cần được thương yêu chứ không phải căm ghét. Đây là bước mang tính chuyển hóa sâu sắc. Thay vì xem người kia như một kẻ thù, hãy thử đặt mình vào vị trí của họ. Hỏi ngược lại bản thân, điều gì đã khiến họ nói ra lời xúc phạm đó? Phải chăng họ đang đau khổ, đang sợ hãi, đang bất an? Một người có tâm hồn bình an và hạnh phúc thường không có nhu cầu làm tổn thương người khác. Hành động của họ thường là sự phản ánh trạng thái nội tâm của chính họ. Đức Phật dạy về lòng từ bi không phải chỉ để giúp đỡ người khác, mà còn để giải phóng chính bản thân mình khỏi gánh nặng của sân hận.
Khi bạn có thể nhìn người xúc phạm mình với lòng trắc ẩn, bạn đang thực sự trao cho mình một món quà của sự tự do. Bạn không còn là nạn nhân của hoàn cảnh nữa. Điều này không có nghĩa là bạn dung túng cho hành vi xấu, mà là bạn từ chối để nỗi đau của họ trở thành nỗi đau của bạn. Thực hành, khi ai đó xúc phạm bạn, hãy thầm nghĩ, người này đang đau khổ. Tôi mong họ được bình an và hạnh phúc. Điều này không có nghĩa bạn đồng ý với hành vi của họ, mà bạn đang giải thoát chính mình khỏi cảm xúc tiêu cực. Những người giỏi giữ bình tĩnh không bao giờ tranh cãi trong sự bức tức. Khi cảm thấy cuộc tranh luận trở nên căng thẳng, họ sẽ giữ im lặng và đề xuất bàn về vấn đề này vào thời gian khác. Im lặng không phải là yếu đuối, đó là sự thể hiện của sức mạnh tâm hồn và trí tuệ. Triết lý tính không trong Phật giáo dạy rằng mọi sự vật đều vô thường, không có bản thể cố định. Những lời xúc phạm cũng vậy, chúng chỉ là những âm thanh tạm thời, sẽ qua đi và không thể làm tổn thương ta nếu ta không cho phép. Câu chuyện con lừa và cái giếng. Có một câu chuyện về con lừa rơi xuống giếng. Chủ trang trại quyết định lấp giếng bằng đất. Mỗi khi bị đổ đất lên lưng, con lừa lắc mình cho đất rơi xuống và bước chân lên trên. Cuối cùng, nó thoát ra khỏi giếng nhờ chính những xẻng đất mà người ta định chôn nó. Đây chính là bài học cuộc sống. Những lời xúc phạm có thể trở thành bậc thang giúp chúng ta vươn lên cao hơn, nếu ta biết cách xử lý. Người trí cần rèn luyện chánh niệm mỗi ngày. Không thể đợi đến khi bị xúc phạm mới bắt đầu thực tập. Khả năng giữ bình tĩnh là kết quả của một sự rèn luyện thường xuyên. Thiền định chánh niệm chỉ 10 đến 15 phút mỗi ngày có thể giúp chúng ta làm quen với việc quan sát các dòng suy nghĩ và cảm xúc mà không bị cuốn theo chúng. Nó như việc tập thể dục cho tâm trí. Nuôi dưỡng tâm hồn bằng chánh ngữ và chánh nghiệp. Môi trường sống và cách chúng ta giao tiếp hàng ngày cũng ảnh hưởng lớn đến khả năng phản ứng của chúng ta. Khi chúng ta chủ động sử dụng lời nói chân thật, hòa ái và hữu ích, chúng ta đang tạo ra một thói quen tích cực cho tâm trí. Ngược lại, nếu thường xuyên tiếp xúc với những lời nói độc hại, thị phi, tâm trí chúng ta sẽ trở nên dễ bị kích động hơn. Hãy chọn lọc thông tin và những người bạn xung quanh mình. Hiểu rõ về nhân quả. Trí tuệ nhân quả trong đạo Phật không đơn giản là một sự trừng phạt hay tưởng thưởng. Nó là một quy luật tự nhiên của nguyên nhân và kết quả. Khi một người phát ra năng lượng tiêu cực qua lời nói xúc phạm, họ đang gieo một hạt giống xấu cho chính họ. Chúng ta không cần phải là người trực tiếp trả thù. Ngược lại, nếu chúng ta giữ được tâm từ bi và bình an trong hoàn cảnh đó, chúng ta đang gieo một hạt giống tốt cho chính mình, tạo ra nghiệp lành cho hiện tại và tương lai. Sự bình an đó là phần thưởng xứng đáng nhất. Khi sự bình an trở thành sức mạnh, ở cấp độ sâu hơn, việc giữ bình tĩnh không còn là một kỹ năng đối phó, mà trở thành một phẩm chất nội tại. Nó cho phép chúng ta hành xử một cách thông minh và có chủ đích, thay vì chỉ phản ứng theo cảm xúc. Phân biệt giữa bình tĩnh và nhẫn nhục tiêu cực. Cần phải nhấn mạnh rằng sự bình tĩnh mà chúng ta nói đến không phải là sự nhẫn nhục tiêu cực, nơi chúng ta kìm nén cảm xúc và chịu đựng sự ngược đãi. Sự kìm nén đó giống như một quả bom nổ chậm, cuối cùng sẽ gây hại cho sức khỏe tinh thần và thể chất của chính chúng ta. Bình tĩnh đích thực là sự tỉnh thức, thấy rõ vấn đề, hiểu rõ bản thân, và từ đó đưa ra một phản ứng phù hợp, có thể là im lặng, có thể là rời đi, hoặc thậm chí là đáp trả một cách ôn hòa nhưng kiên quyết để bảo vệ các giá trị của mình. Im lặng đôi khi là câu trả lời mạnh mẽ nhất. Câu chuyện có thật về sức mạnh của sự đáp trả thông minh. Lịch sử và văn hóa Việt Nam lưu giữ nhiều tấm gương về sự ứng xử thông minh. Chúng ta có thể học hỏi từ cách các bậc hiền triết xử sự. Một ví dụ điển hình là cách ứng xử của Chu Văn An, một nhà giáo dục lỗi lạc đời Trần. Ông nổi tiếng với tính cách cương trực, thẳng thắn. Khi thấy triều đình có những điều không phải, ông dâng sớ xin chém đầu 7 nịnh thần. Sự việc không thành, ông không tức giận một cách tiêu cực, cũng không tiếp tục lao vào tranh đấu hơn thua. Ông chọn cách về núi Phượng Hoàng ở ẩn, giữ trọn khí tiết của một bậc chính nhân quân tử, dùng đời sống thanh cao của mình để làm tấm gương sáng cho hậu thế. Đó là một sự bình tĩnh ở cấp độ cao, xuất phát từ một tâm thế vững vàng và một trí tuệ sáng suốt. Tha thứ như một sự tự giải thoát. Tha thứ không có nghĩa là đồng ý với những gì người kia đã làm, hay quên đi nỗi đau. Tha thứ là quyết định buông bỏ mối hận thù trong lòng mình. Khi bạn ôm giữ sự oán giận, giống như bạn đang uống thuốc độc và mong người kia chết. Tha thứ là liều thuốc giải cho chính bạn,
Nó trao cho bạn quyền kiểm soát lại cuộc sống của mình. Quá trình này có thể cần thời gian và không dễ dàng, nhưng nó là cột mốc quan trọng trên hành trình hướng đến sự bình an thực sự. Bình an không phải là đích đến, mà là con đường. Giữ bình tĩnh khi bị xúc phạm không phải là một phép màu xảy ra trong chốc lát. Đó là cả một hành trình rèn luyện và tu tập bền bỉ. Nó đòi hỏi sự hiểu biết về bản thân, về quy luật tâm lý, và cả những trí tuệ sâu sắc từ triết lý sống ngàn đời. Hãy nhớ rằng, mỗi lời xúc phạm là một cơ hội để ta thực tập. Mỗi lần ta tạo ra được khoảng dừng, mỗi lần ta chọn hơi thở thay vì cơn giận, mỗi lần ta nhìn với lòng trắc ẩn thay vì ánh mắt thù hận, là một lần ta củng cố thêm sự bình an trong tâm hồn mình. Dần dà, chúng ta sẽ xây dựng được một thành trì nội tâm vững chắc, mà những ngọn gió xúc phạm bên ngoài không dễ gì lay chuyển được. Câu chuyện thành công thực tế. Thầy Thích Nhất Hạnh, thiền sư nổi tiếng thế giới, từng chia sẻ. Trong chiến tranh Việt Nam, khi bị nhiều người chỉ trích và đe dọa, thầy vẫn giữ được bình tĩnh nhờ thực hành thiền chánh niệm và lòng từ bi. Thầy nói, giận dữ giống như than hồng, người cầm nó sẽ bị bỏng tay trước khi ném được vào kẻ thù. Viện Trần Nhân Tông, đơn vị nghiên cứu Phật giáo của Đại học Quốc gia Hà Nội, đã chỉ ra rằng việc ứng dụng lời dạy của Đức Phật vào cuộc sống giúp con người cảm nhận được giá trị của lối sống đơn giản nhưng đầy hiệu quả. Kết luận, Đức Phật dạy, bình yên đến từ bên trong, đừng tìm nó bên ngoài. Để có được sức khỏe tốt và đem hạnh phúc đến gia đình, người đó đầu tiên phải có nghị lực và phải làm chủ được suy nghĩ của mình. Giữ bình tĩnh khi bị xúc phạm không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là biểu hiện của sức mạnh tâm hồn. Đó là nghệ thuật cao nhất của một người thực sự trưởng thành. Như Đức Phật đã dạy, người tiết độ là người biết chừng mực, biết dung hòa và luôn giữ cho tâm bình tĩnh. Người như vậy có khả năng làm được những việc mang tính thử thách cao, mang lại lợi ích cho mình và cho người khác. Hành trình tu luyện tâm tính là cả một cuộc đời. Nhưng mỗi lần bạn chọn bình tĩnh thay vì giận dữ, bạn đã tiến thêm một bước trên con đường giác ngộ. Hành trình vạn dặm bắt đầu từ một bước chân. Hãy cùng Học viện Thánh Nhân bước những bước chân vững chắc đầu tiên trên con đường kiến tạo một đời sống an lạc và thông tuệ. Đăng ký ngay kênh Học viện Thánh Nhân để nhận video hướng dẫn tu tập chánh niệm miễn phí, cộng đồng chia sẻ kinh nghiệm tu tập. Nhấn đăng ký ngay bây giờ và đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo từ kho tàng trí tuệ ngàn năm của các bậc thánh hiền. Bài viết được biên soạn dựa trên nghiên cứu khoa học và triết lý Phật giáo, nhằm mục đích giáo dục và chia sẻ kiến thức tích cực. Mọi thông tin đều được xác minh từ các nguồn uy tín và có thể kiểm chứng.